Kim Liên khóc nức nở. Lẽ nào cô ấy đã xem video của Lâm Sung và Vương Kiều rồi nên cô ấy mới khóc thảm thiết như vậy? Có lẽ là rồi. Thực ra tôi không quan tâm anh ấy với ai. Tôi chỉ muốn biết, vào đêm đó, thực sự ai đã đưa tôi ra khỏi đây? Có phải cậu hay Lâm Sung? Giọng nói của Kim Liên run rẩy lắm. Ánh mắt cũng đầy đau khổ và hối lỗi. Bây giờ, cô cũng nên đoán ra chính tôi là người đã cứu cô. Bây giờ nói lại chuyện đó còn ý nghĩa gì không? Tôi đã mệt mỏi và buông xuôi từ lâu rồi. Tâm trạng Kim Liên trở nên kỳ lạ. Kim Liên khóc đến bên tôi, nhưng tôi lại bước ra xa tránh né. Xin lỗi, suốt thời gian qua tôi luôn hiểu lầm cậu. Tôi sai khi coi người tốt là người xấu và coi kẻ điên rồ, xấu xa là người tốt. Không lạ gì, Ngọc Trinh còn mắng tôi mù quáng. Kim Liên tự nói xấu mình. Nụ cười đầy buồn thảm. Thực ra tôi đã nên nghĩ tới, người cứu tôi khỏi đám cháy là cậu. Tôi đã nên nghĩ tới, Lâm Sung là người nói dối xảo quyệt. Cậu có thể tha thứ cho tôi không? Tha thứ cũng vô ích thôi, không tha thứ thì sao? Có một số điều một khi bỏ lỡ thì không thể quay lại được nữa. Nghe tôi nói như vậy, nước mắt của Kim Liên càng trào ra nhiều hơn. Cuối cùng cô ấy đặt điện thoại xuống, chế miệng khóc thét chạy ra ngoài. Tôi cầm điện thoại lên, quả nhiên đã thay màn hình và vỏ bọc. Chính khi tôi bật màn hình lên, trên đó hiện ra 2 chữ to, xin lỗi. Tim tôi đau thắt lại. Sáng hôm sau, khi tôi đến quán nướng, tôi phát hiện một bóng hình quen thuộc đang làm việc tại quán. Ra là Kim Liên. Anh bạn ơi, anh đi đâu hôm qua vậy? Chị Kim Liên hôm qua cũng đến quán giúp việc đấy. Tôi muốn gọi điện cho anh nhưng cô không cho. Vì vậy tôi mới không báo cho anh biết. Không ngờ hôm nay chị ấy lại đến đây. Thằng béo nháy mắt với tôi vài cái, nói nhỏ, tôi nghĩ chị Kim Liên muốn theo đuổi anh đấy. Đừng nói đùa, hi hi hi, tôi không nói đùa đâu. Nếu chị Kim Liên không muốn theo đuổi anh, sao ngày nào cũng đến quán giúp việc? Hai người đã hòa giải chưa? Dù hiểu lầm giữa tôi và Kim Liên đã được giải quyết, em rằng mối quan hệ cũng không thể trở lại như ban đầu được nữa. Kim Liên nhìn tôi đầy phức tạp. Đến bên tôi, cô ấy bỗng nói, hôm kia tôi và Lâm Sung sẽ đính hôn. Tôi mong cậu có thể đến dự lễ đính hôn. Tôi chết lặng ngay tức khắc, không hiểu tại sao cô ấy lại làm như vậy, cũng không hiểu tại sao tôi để Kim Liên lên xe rồi rời đi. Sự thật đã lộ ra, bản chất thật của Lâm Sung đã lộ rõ. Kim Liên lại còn muốn đính hôn với hắn ta. Anh Võ Tòng, không hiểu chị Kim Liên suy nghĩ thế nào mà làm như vậy. Mà cô ấy không phải thích anh sao? Tại sao lại đính hôn với Lâm Sung vậy? Tâm trí phụ nữ thật khó lường. Suốt đời này tôi cũng không thể hiểu nổi. Tôi không biết Kim Liên nghĩ gì, nhưng chắc chắn chuyện này không đơn giản như tôi nghĩ. Chớp mắt đã đến ngày đính hôn. Sáng hôm đó, tôi và thằng Bèo đến khách sạn sớm. Vừa xuống xe, tôi liền thấy Kim Liên và Lâm Sung đứng trước cửa. Anh Võ Tòng, hôm nay chị Kim Liên đẹp quá đi mất. Thằng Béo cũng sáng mắt lên, không kìm được khen ngợi. Tôi vẫn im lặng, trong lòng vẫn còn hơi đau. Thấy chúng tôi đến, Kim Liên và Lâm Sung cũng đến chào đón. Sao hai cậu giờ mới đến vậy? Cũng không sớm hơn giúp việc đâu. Các cậu tưởng mình là khách à? Thực ra hắn ta cũng chưa mời tôi và thằng Béo, nên thấy tôi đến, trong ánh mắt của Lâm Sung vẫn còn lộ vẻ hoang mang. Anh lại chưa mời chúng tôi? Lâm Sung ngỡ ngàng, chỉ biết đeo kính che đi sự ngượng ngùng. Việc Kim Liên mời tức là tôi mời rồi. Hay là cần tôi phải gọi điện thoại cho các cậu nữa sao? Béo cũng biết uy thế của Lâm Sung. Gặp lại anh ấy, Béo cũng không vui. Thôi không cần, nghe nói anh Sung bận lắm. Chắc cũng quên mất chúng tôi rồi. Anh Tòng à, anh có nghĩ như vậy không? Nó cười tiếc, nói với Kim Liên, chị Kim Liên, hôm nay chị thật đẹp. Tôi còn xúc động nữa. Thật đáng tiếc, quá đáng tiếc. Miệng lưỡi khôn ngoan, đáng tiếc cái gì? Nét mặt Lâm Sung càng lúc càng lạnh. Béo à, ý cậu là tôi không xứng với chị Kim Liên phải không? Anh Sung, tôi chưa bao giờ nói vậy. Tôi muốn nói chị Kim Liên còn trẻ, mà đã đính hôn rồi, không phải thật đáng tiếc sao? Dù đã đính hôn nhưng tôi vẫn yêu cô ấy như xưa. Béo, cậu cứ vào trước đi, tự tìm chỗ ngồi. Hôm nay chúng tôi không có thời gian tiếp đón cậu. Hà Cường, tôi dẫn các cậu vào, tôi đã giữ chỗ cho các cậu rồi. Chị Kim Liên vẫn tốt với mình hơn. Lâm Sung nghiến răng gắt gao. Kim Liên dẫn chúng tôi vào. Bên trong khách sạn đã đông nghẹt người, nhưng họ hàng bên Trần rất ít. Tính cả bạn bè của Kim Liên cũng chỉ có 2 bàn. Lâm Sung mời không ít khách, có vẻ như mời tất cả mọi người quen biết. Nhưng không thấy đồng nghiệp, chuyện anh và Vương Kiều bị lộ, có lẽ cũng bị sa thải mới đúng. Kim Liên cố ý bố trí tôi và Béo ngồi cạnh bạn thân của cô ấy. Đây không phải em trai Lâm Sung sao? Là Võ Tổng mà, sao bạn lại bố trí họ ngồi đây vậy Kim Liên? Họ nên ngồi cùng bác Trần mới đúng chứ. Người nói là Vương Kỳ, tôi gặp mặt vài lần, cô ấy chỉ về phía gia đình của Kim Liên. Bên kia hết chỗ rồi, hơn nữa họ là khách mời của tôi. Võ Tòng là bạn mời à? Không phải bên đàn trai à? Vẫn cần một lời mời. Sau này bạn sẽ hiểu. Lễ đính hôn sẽ chính thức bắt đầu lúc 12 giờ trưa. Nữ MC trẻ dẫn chương trình, mặc dù không long trọng như đám cưới, nhưng trình tự các bước vẫn không ít. Thời gian không lâu, Kim Liên và Lâm Sung đều bị gọi lên sân khấu. Khi Kim Liên lên sân khấu, ngay lập tức trở thành tâm điểm. Ánh mắt mọi người đều hướng về phía họ. Cùng lúc đó, trên màn hình lớn bên cạnh cũng chiếu hình ảnh của Kim Liên và Lâm Sung. Cắt ghép ghi lại khoảnh khắc cuộc sống.
Nhìn những bức ảnh đó, tôi không tự chủ được cầm ly rượu uống một ngụm. Người chủ lễ yêu cầu Lâm Sung nói lại quá trình họ quen biết và yêu nhau. Lâm Sung kể thật lòng và chân thành. Giống như anh ấy chính là người đàn ông yêu thương Kim Liên nhất trên đời vậy. Người dẫn chương trình nói với Kim Liên rằng: cô Trần, sau khi nghe câu chuyện của các bạn, tôi nghĩ mọi người đều cảm động lắm. Chắc hẳn lúc này, cô cũng có nhiều điều muốn chia sẻ với mọi người phải không? Chúng tôi quen biết nhau quá lâu, nên tôi cũng quên lần gặp anh ấy lần đầu là khi nào. Tôi chỉ nhớ từ khi có ý thức, anh ấy thường xuyên ở bên cạnh tôi. Khi còn bé, chưa biết tình yêu, nhưng tôi thích ở bên anh ấy. Dù không có giao tiếp gì cả tôi vẫn vui. Chúng tôi cùng đi học và cùng về nhà, lúc đó thật là vui. Đôi khi tôi biết anh sẽ đến muộn, nhưng vẫn phải đợi anh ấy cùng đi học. Lúc tan trường, dù muộn cũng phải cùng anh ấy về nhà. Có lẽ từ lúc đó, tôi đã yêu anh ấy rồi đó. Kim Liên cầm mắc cô dâu, giọng nói truyền đầy tình cảm. Trong lòng tôi càng thấy không thoải mái, ngước mắt lên nhìn cô ấy, mới phát hiện ánh mắt cô ấy nhìn về phía chúng tôi. Ánh mắt chạm nhau, cảm xúc phức tạp không thể diễn tả. Anh ấy có thể không quan tâm tính mạng mình để cứu tôi. Người như vậy gặp được bao nhiêu lần trong đời. Tôi nghe càng thấy không đúng. Cô ấy biết người cứu cô ấy là tôi mà. Vậy phải chăng những lời nói đó đều hướng về tôi? Đúng lúc này, Kim Liên rút ánh mắt lại nhìn Lâm Sung. Em nói đúng không? Là anh từ đám cháy cứu em ra. Cũng là anh bảo vệ em và để một tay mình bị thương. Lâm Sung, anh đã hy sinh rất nhiều cho em. Anh bảo em phải cảm ơn anh như thế nào? Lúc này Lâm Sung cũng có vẻ nhận ra có vấn đề. Khuôn mặt hơi xanh một chút. Hôm nay là ngày vui mừng. Nói chuyện đó làm gì? Anh vẫn nói sẽ bảo vệ em bằng cả tính mạng. Nghe lời nói đầy tình cảm của Lâm Sung, không ít người đều cảm động, tự phát vỗ tay. Giữa tiếng vỗ tay, Kim Liên lại nói: cảm ơn anh để tôi hiểu được ý nghĩa của lời nói dối. Con người ta thật đáng thương. Lâm Sung, anh đã làm nhiều việc xấu xa như vậy, liệu anh có chút xấu hổ không? Cùng lúc ấy, màn hình lớn bất ngờ thay đổi. Bất ngờ phát video của Lâm Sung và Vương Kiều.